đều có một ngày đặc biệt của riêng mình. Ngày mà chúng ta được cất tiếng khóc chào đời cho một tay yêu thương của người mẹ, được lớn lên dưới sự đùm bọc chở che của người cha. Và ngày đặc biệt đó chúng tôi gọi bằng những từ thân thương, đó chính là ngày sinh nhật. Và ngày hôm nay thì tất cả chúng ta có mặt ở đây là để chúc mừng sinh nhật cho bé Hồ Lâm thêm một tuổi mới. Ngay bây giờ thưa quý vị, hãy cùng với chúng tôi dành một tràng pháo tay thật lớn cùng chào đón trở về sân khấu bé Hồ Lâm và chị Thủy, mẹ của bé sẽ cùng trở về sân khấu để ra mắt tới toàn thể quý vị. Quý vị một tràng pháo tay thật lớn được không ạ? Cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Một năm có 365 ngày thì chắc hẳn trong 365 ngày ấy sẽ có một ngày đặc biệt đối với chúng ta, phải không ạ? Và ngày hôm nay là một ngày đặc biệt đối với gia đình Hồ Lâm, vì chính vào ngày này, tháng này của 7 năm về trước, gia đình đã rất là hân hoan được đón thêm một thành viên mới và một niềm vui mới ạ. Alright, Hồ Lâm. Okay, do you know what day it is today? It's my birthday. Okay, so how do you feel today? I'm so happy. Alright, so you can see that there are a lot of people coming here to celebrate your birthday with you. So do you think, do you want to say anything to them? You want to say anything to everyone? Thank you. Thank you everyone. Thank you anyone. Ok, rồi ạ, đây là một đoạn nho nhỏ ở giữa mẹ Hồ Lâm và bạn Hồ Lâm ạ. Mẹ của Hồ Lâm muốn gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới tất cả ông bà, cô chú, anh chị và các bạn đã dành cái chút thời gian quý báu của mình đến đây để tham dự bữa tiệc chung vui cùng với gia đình và để chúc mừng bạn nhỏ Hồ Lâm thêm một tuổi mới ạ.